Chào mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ tập phát âm các con vật trong tiếng Anh. Mời các bạn cùng theo dõi và đọc theo. Scorpion, spider, crow, dove, pigeon, eagle, ostrich, owl. Chúng ta cùng đọc lại một lần nữa. Scorpion, spider, crow, dove, pigeon, eagle, ostrich, owl. Peacock, penguin, sparrow, parrot, swan, lizard, snail, turkey. Chúng ta cùng đọc lại một lần nữa. Peacock, penguin, sparrow, parrot, swan, lizard, snail, turkey. Rhinoceros, raccoon, deer, camel, grasshopper, cockroach, whale, hippopotamus. Chúng ta cùng đọc lại một lần nữa. Rhinoceros, raccoon, deer, camel, grasshopper, cockroach, whale, hippopotamus. Vậy là chúng ta vừa học qua 24 từ vựng về động vật trong tiếng Anh. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Bye!